Bến Cát Center City 2, điểm sáng đầu tư. Vị trí trung tâm đầy đủ tiện ích, hạ tầng kết nối hoàn chỉnh và khả năng gia tăng giá trị cao là những ưu điểm nổi bật cùng hội tụ tại khu đô thị Bến Cát Center City 2, dự án mới nhất do Kim Oanh Group đầu tư phát triển tại trung tâm thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương. Tọa lạc ngay ngã tư Đại lộ Hùng Vương và đường Mỹ Phước, An Điền, An Tây, trung tâm thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương, khu đô thị Bến Cát Center City 2 có quy mô 8,6 ha, cung cấp cho thị trường 413 sản phẩm đất nền, diện tích từ 100 đến 200 m2 và nhiều tiện ích cần thiết phục vụ cư dân. Hạ tầng của dự án được đầu tư hiện đại, gồm các đường nội bộ trải nhựa 10 đến 42 m, hệ thống điện âm, hệ thống cáp, thoát nước, viễn thông v.v. Đây cũng là khu vực đang phát triển năng động nhất của Bình Dương với hệ thống giao thông kết nối thông suốt, hệ thống tiện ích phong phú đa dạng, tập trung nhiều khu công nghiệp quy mô lớn thu hút hàng chục ngàn chuyên gia cũng như công nhân đến đây làm việc sinh sống. Theo quy hoạch, khu vực Bến Cát Center City 2 tọa lạc sẽ trở thành một trung tâm tập kết hàng hóa dành cho doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn thị xã Bến Cát trước khi tỏa đi khắp các thị trường tiêu thụ. Bởi từ đây có thể dễ dàng kết nối đến Tây Ninh, Bình Phước, thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Thủ Dầu Một và thành phố Biên Hòa nhờ các tuyến đường huyết mạch như DT748, DT744, DT749, quốc lộ 13, quốc lộ 14, Ngô Quyền, An Điền, Bến Tranh, Vành Đai 4, Đại lộ Mỹ Phước, Tân Vạn, Nhân Trạch. Trong tương lai, khu vực này còn có thêm đường cao tốc thành phố Hồ Chí Minh - Trân Thành, tuyến metro thành phố mới Bình Dương, Mỹ Phước, Bầu Bàng, Long Nguyên, tuyến metro Mỹ Phước, Dầu Tiếng, mang đến rất nhiều triển vọng cho phát triển kinh tế lẫn thị trường bất động sản. Nhờ nằm ở vị trí trung tâm, mọi nhu cầu của cư dân Bến Cát Center City 2 đều được đáp ứng một cách nhanh chóng. Chỉ trong vòng 2 đến 7 phút, cư dân Bến Cát Center City 2 sẽ đến phố thương mại, công viên, trường mầm non, trường tiểu học An Điền, trường tiểu học Trần Quốc Tuấn, trường quốc tế Phù Đổng, chợ An Điền, chợ Bến Cát, trung tâm điện máy Thiên Hòa, trung tâm triển lãm Bến Cát, bệnh viện đa khoa Mỹ Phước và cũng chỉ mất khoảng 15 phút, cư dân sẽ tiếp cận trung tâm thành phố mới Bình Dương, nơi có thể trải nghiệm những dịch vụ cao cấp nhất như nhà hàng, khu vui chơi giải trí, khách sạn 5 sao, trung tâm hội nghị, triển lãm, sân golf, chợ đêm v.v. Với mục tiêu trở thành đô thị loại 3 trước năm 2020, chính quyền thị xã Bến Cát đang tập trung thu hút đầu tư, tái cơ cấu kinh tế theo hướng phát triển công nghiệp và thương mại, dịch vụ, cũng như cơ sở hạ tầng để xây dựng một đô thị thịnh vượng, phồn vinh. Hiện nay, hàng loạt cơ sở thương mại dịch vụ lớn đang chuẩn bị được triển khai, hứa hẹn đưa thị xã Bến Cát trở thành một trung tâm kinh doanh sôi động bậc nhất của tỉnh Bình Dương. Tính đến nay, trên địa bàn thị xã Bến Cát đang có khoảng 10 khu công nghiệp lớn như Mỹ Phước 1, 2, 3, Rạch Bắp, Singapore Ascendas, Project, Mapletree, Việt Hương 2 thu hút rất nhiều doanh nghiệp đến mở nhà máy sản xuất. Trong đó, riêng doanh nghiệp nước ngoài đã có 461 dự án với tổng số vốn hơn 5,5 tỷ đô la Mỹ và đang trong xu hướng tăng mạnh. Cùng với đó, người lao động từ khắp nơi cũng tập trung đến đây làm việc, kéo theo gia tăng nhu cầu về nhà ở và sử dụng dịch vụ tiện ích. Điều này sẽ biến thị xã Bến Cát nói chung, khu đô thị Bến Cát Center City 2 nói riêng trở thành điểm đến an cư cũng như đầu tư gia tăng giá trị bất động sản cực kỳ hấp dẫn. Dự án Bến Cát Center City 2, công ty Kim Oanh Group chúng tôi đang đầu tư và xây dựng cũng như là thiết kế cái dự án. Đối với dự án Bến Cát Center City 2, chúng tôi cũng đưa ra trong thị trường vào thời điểm này, trong thị trường rất nóng và đặc biệt tại thị trường Bình Dương. Những dự án Kim Oanh đã đầu tư đến thời điểm này, các hạ tầng, các công trình điện nước và cái nhà ở cũng san sát mọc lên, và đặc biệt là khách hàng đầu tư vào đây cái lời thanh khoản rất cao. Và chúng tôi đang tiếp tục xây dựng những cái công trình công viên, thương mại, chợ để phát triển cho những dự án. Và đặc biệt cộng dự án Bến Cát City 2, chúng tôi đang đẩy nhanh tiến độ hạ tầng và pháp lý để sớm hoàn thành cho cái dự án này.
Hội tụ hàng loạt ưu điểm nổi bật, bến cát Center City 2 chắc chắn sẽ trở thành điểm nóng đầu tư trong thời điểm cuối năm này. Đó là chưa kể mới đây tỉnh Bình Dương đã được Thủ tướng Chính phủ chấp thuận chủ trương việc lập quy hoạch xây dựng vùng tỉnh Bình Dương và thành phố Thủ Dầu Một được công nhận là đô thị loại 1. Đây sẽ là cú hích dự báo sẽ giúp thị trường bất động sản Bình Dương đột phá, phát triển trong năm 2018 và thời gian tiếp theo. Đặc biệt, khách hàng mua bến cát Center City 2 sẽ được tham gia chương trình khuyến mãi lớn nhất từ trước đến nay của Kim Oanh Group với tổng giá trị lên đến 35 tỷ đồng nhân kỷ niệm 10 năm thành lập công ty cổ phần địa ốc Kim Oanh. Theo đó, bên cạnh thẻ cào trị giá 3 đến 6 chỉ vàng và rút thăm trúng nhiều giải thưởng giá trị cao trong ngày mở bán, khách hàng còn được tham dự chương trình rút thăm may mắn mua đất vàng trúng xe sang diễn ra vào cuối năm 2018. Cơ cấu giải thưởng của chương trình bao gồm một xe Mercedes-Benz GLC 300, một xe Honda CR-V, một xe Honda CD, 20 xe Honda SH, 20 xe Honda Airblade, 25 điện thoại iPhone X, 30 laptop MacBook Air, 35 Smart TV Sony, 40 quạt làm mát Sunhouse và 50 điện thoại Oppo A71 và hàng ngàn phần quà giá trị khác. Trong quá trình hình thành và phát triển từ một đơn vị phân phối và môi giới, đến nay Kim Oanh Group đã được một hệ thống chuỗi khép kín từ đầu tư phát triển dự án và đưa ra thị trường những sản phẩm đa dạng, phân khúc thị trường Bình Dương, Đồng Nai và Thành phố Hồ Chí Minh. Và trong những năm qua được sự quan tâm, ủng hộ của quý đối tác, quý nhà đầu tư, quý khách hàng đồng hành với Kim Oanh để tạo sự thành công. Kim Oanh năm 2018 là một bước ngoặt phát triển, hình thành phát triển 10 năm của Kim Oanh Group trong thời gian tới, cộng đặc biệt trong những năm qua. Vì vậy, Kim Oanh đang xây dựng chương trình khuyến mại hậu mãi riêng khách hàng dành đến 35 tỷ đồng, nhiều chương trình xe hơi và các cái chương trình trúng thưởng rất lớn, và ngoài ra cũng có mục đích là để tri ân đến khách hàng. Bến cát Center City 2, điểm sáng đầu tư.